Mặt trời đã lên tới đó rồi các bạn ơi. Gia đình mình đang ở làng chài Mường Né này các bạn ơi. Tốt. Hello anh em. Hôm nay gia đình mình có tổ chức một chuyến phượt từ Đà Lạt xuống Phan Rang, Ninh Thuận, Bình Thuận và Nha Trang. Chuyến này mình sẽ đi 3 tỉnh. Mời anh em cùng trải nghiệm với mình nha. Hiện tại thì gia đình mình đang ở đèo Ngoạn Mục. Đấy, một con đèo nổi tiếng là đẹp và rất là lắc léo. Nói gọi là rất là uốn lượn, quanh co cực kỳ đẹp luôn anh em. Cảnh ở đây thì đúng là hùng vĩ luôn. Mời anh em cùng trải nghiệm với mình nha. Hiện tại thì mình đang ở đèo Ngoạn Mục đây. Rồi chúng ta let's go nhá. Theo như bản đồ Google Maps thì từ Đà Lạt xuống Phan Rang chỉ khoảng tầm 2 giờ 42 phút thôi các bạn ạ. Nhưng mà để an toàn thì hôm đó gia đình mình chọn phương án đi chậm khoảng tầm 4 tiếng mới xuống tận nơi. Mình khuyến nghị các bạn cũng không nên chạy quá nhanh vì đây là đoạn đường đèo dốc rất quanh co nguy hiểm. Khoảng 9 giờ sáng ngày mùng 1 tháng 1 Tết là gia đình mình bắt đầu khởi hành rồi các bạn ạ. Từ Đà Lạt thì gia đình mình đi về Phan Rang theo hướng Xuân Thọ. Nhưng mà trước khi đi mình xin chia sẻ cho các bạn một ít kinh nghiệm đi đường đèo bằng xe tay ga nhé, để các bạn lưu ý và áp dụng. Các bạn nhớ chia sẻ cho bạn bè và người thân mình trước khi lên đường nhé. Với độ dốc lớn như đoạn đường này, những chiếc xe tay ga với tay lái yếu sẽ rất dễ gây ra tình trạng mất phanh nguy hiểm. Vậy chúng ta phải xử lý ra sao khi đi xe tay ga trên đoạn đường đèo dốc? Theo những người có kỹ năng và kinh nghiệm chạy xe tay ga nhiều ở đường đèo núi, xe ga hoàn toàn có thể phanh bằng động cơ như xe số. Thực chất, ở xe ga phanh động cơ là lợi dụng độ bám của côn để giữ xe ở một tốc độ nhất định. Các bước thực hiện như sau. Bước 1, nổ máy. Xe trôi xuống dốc tương tự như thả chiếc lốp xe, viên bi quả bóng lăn tự do từ đỉnh dốc xuống chân dốc. Với trọng lượng xe và người ngồi trên xe càng lớn, quán tính càng lớn, do đó tốc độ trôi dốc ngày càng nhanh. Khi đó, phanh xe mất tác dụng, độ bám đường giảm, xe không thể giảm tốc như ý muốn khi gặp khúc cua hay phải dừng lại. Điều đầu tiên cần lưu ý là không bao giờ được tắt máy khi đổ đèo, bởi lẽ nếu tắt máy, lúc này xe chỉ di chuyển dựa trên hai bánh, tức là không liên quan gì tới cơ cấu hộp số, động cơ. Bước 2, mớm ga. Khi đổ đèo, an toàn quan trọng hơn tốc độ, do đó làm thế nào xe đổ đèo trong khả năng kiểm soát của lái xe là quan trọng nhất. Khi đã nổ máy, để xe tự trôi đến mức tốc độ khoảng 15 đến 20 km/h. Sau đó già phanh, mớm ga tiếp tục để côn bám, cuối cùng thả phanh và ga, xe sẽ tự phanh động cơ. Lúc này, xe sẽ tiếp tục bị ghìm ở khoảng tốc độ như trước khi thả phanh và ga, bởi lẽ các lá côn đã bám tạo nên ma sát, tạo ra phanh động cơ. Như vậy, dù lái xe không phanh, xe vẫn duy trì được tốc độ hợp lý. Ở bước này, nếu thả hết ga từ đầu, xe sẽ xuống dốc tương tự trường hợp tắt máy, không có lực nào hãm lại. Khi ở tốc độ quá thấp, khoảng 15 km/h trở xuống, cơ chế của xe ga là tự tắt côn để xe trôi theo quán tính. Do đó, nếu từ đầu không bấm ga, xe sẽ cứ thế trôi. Bước 3, duy trì tốc độ. Khi gặp những đoạn cua tay áo cần phanh đến mức rất chậm như sắp dừng lại, thì sau khi thoát cua lại tiếp tục thực hiện như ở bước 2 để thiết lập tốc độ an toàn trở lại. Trên tác động của độ dốc và trọng lượng chở, xe sẽ bị đẩy dần tốc độ lên cao khi xuống dốc. Do đó, lái xe cần chú ý thỉnh thoảng rà phanh để đưa xe về mức tốc độ an toàn, thường ở khoảng 30 đến 40 km/h tùy địa hình. Bước 4, không rà phanh liên tục. Không thả trôi hoặc ga quá nhiều khiến tốc độ xe đẩy lên cao quá mức an toàn. Khi đó, lái xe phải rà phanh với áp lực lớn, liên tục để hãm tốc. Làm việc dưới cường độ lớn liên tục sẽ khiến má phanh và đĩa phanh mòn, mất độ bám thậm chí cháy phanh. Đây là trường hợp thường gặp ở những xe khách tai nạn trên đường đèo dốc. Bước 5, trang bị kỹ năng chạy đường núi. Bên cạnh 4 bước để kiểm soát tốc độ như trên, lái xe cần trang bị đầy đủ các kỹ năng chạy đường núi khác nếu muốn phượt bằng xe ga an toàn. Đó là kỹ năng đi đúng làn, vào cua, đi theo nhóm, quan sát, vân vân. Trên đây là thực trạng đổ đèo bằng xe tay ga và 5 bước chạy xe tay ga an toàn ở đường đèo núi. Nếu bạn thích video này, hãy nhấn đăng ký kênh. Vì đời là những chuyến đi dài, những giấc mơ dài đều được sống với đam mê, dẫu có tay cờ liền đi chi vượt qua bao nhiêu khó khăn, thử thách trên những chặng đường. Nổ máy lên, bạn bè ta đam mê những cung đường dài, rồi ngược miền xa lắc lơ để bánh xe cuộc đời lăn. Niềm vui khám phá, tôi
đêm anh sẽ cuộc đời là niềm vui khám phá. Có biết bao nhiêu điều khi thiên nhiên đã yêu là cuộc sống vô phương, đưa tay ôm những xa khôn. Vì đời là những chuyến đi dài, những giấc mơ dài, để đời sống với đam mê dấu vết ai cờ rồi còn lưu vượt qua bao nhiêu bão giông. Vì đời là những chuyến đi dài, những giấc mơ dài, để đời sống với đam mê dấu vết ai cờ liền ý chí vượt qua bao nhiêu khó khăn, thử thách trên đường chặng đường. Vì đời là những chuyến đi dài, những giấc mơ dài, để đời sống với đam mê dấu vết ai cờ rồi còn lưu vượt qua bao nhiêu bão bùng. Vì đời là những chuyến đi dài, những giấc mơ dài, để đời sống với đam mê dấu vết ai cờ liền ý chí vượt qua bao nhiêu khó khăn, thử thách trên đường chặng đường. Đang ở trạm dừng chân dưới đèo Ngoạn Mục này, xuống gần tới Phan Rang này, 50 km nữa tới này, nóng quá, ở đây nóng lắm. Nhưng mà mình thích cảm giác này, đây là vô nghỉ ngơi này. Các bạn trẻ đi phượt này, các bạn đi xuống hả hay đi lên? Em đi lên chứ? À phải hả? Là đi xuống Phan Rang hả em? À, đây là khung cảnh bên trong. Đang ngồi nghỉ ngơi các bạn. Phía trên kia là thủy điện á. Một Tết nên chẳng có gì ăn được các bạn ơi. Ở đây chỉ có mì tôm, cà phê Vọng, có cái quán đảo các bạn ơi. Cà phê Vọng này. Chào anh em, hôm nay là mùng 1 Tết thì mình cũng gửi lời chúc các anh em, quý vị khán giả là một năm mới an toàn, hạnh phúc, thịnh vượng và sức khỏe dồi dào. Cảm ơn mọi người trong những ngày qua đã ủng hộ mình. Xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người. Chị này rất là tự tin luôn các bạn. Tự tin mình cũng không tự tin mà. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Em chào mọi người mùng 1 Tết nha. Ừ. Bình thường, có Dạ. gì biết thôi. Các bạn thấy dễ thương ha? Đó, quay ra Mấy người này ở dưới chân đèo, chỗ đèo Ngoạn Mục có chị ha? Cái thủy điện đó là thủy điện gì chị ha? Thủy điện ngoài kia là thủy điện gì chị? Thủy điện Đa Nhiêm hả? À. Dạ, cảm ơn chị, cảm ơn mọi người nhá. Gia đình mình đang ăn mì tôm xào á, có rau, chả, xúc xích nữa. Mùng 1 Tết à, ăn mì tôm, có gì ăn đó thôi các bạn. Nạp năng lượng để chuẩn bị hành trình chinh phục cung đường Đà Lạt, Phan Rang, Ninh Thuận, Bình Thuận, Nha Trang. Đó, đây là vợ. Hai bé nhóc này. Hôm nay là ngày mùng mấy con? Hôm nay là ngày mùng 1. Mùng 1 gì? Mùng 1 âm lịch Năm bao nhiêu? 2022. Đúng rồi. Ngày Tết hay là ngày thường? Ngày Tết rồi. À, ngày Tết rồi sao con vẫn còn xuống răng? Mấy cái bảng mà các cột mốc ở ven đường nó không có chính xác đâu các bạn ơi. Nãy mình đi trên đó thì nó báo là 45 km này là xuống tận Phan Rang. Giờ đi xuống một đoạn rất là xa rồi ấy, thì nó báo 50. Còn xuống thêm đoạn nữa thì nó báo là còn 51.
rồi. Gán tùm lum cả la. Thì xuống đây là địa phận của tỉnh Ninh Thuận đấy các bạn này. Xuống dưới này thì đúng là khí hậu nó khác hẳn, nó nóng hơn. Nhưng mà cũng không nóng quá, tại vì đây cũng ở trong rừng các bạn. Đây là đang thuộc khu vực đèo Ngoạn Mục đó. Tiếp tục dừng dọc đường uống nước đã. Còn 7 km là tới Phan Rang rồi các bạn ơi. Giờ mình ngồi uống nước dọc đường cái đã. Đẹp quá ha. Đường 2108. Đô Vinh. Ở đây là khu phố 1 Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm. Ủa, tính ra mình tưởng là chưa tới Phan Rang mà thấy bạn là 7 km rồi mà giờ tới đây là khu phố 1 Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm rồi các bạn. Đây là con gái rồi đây này. Mèo. Chào các bạn thấy không? Xin phép các bạn, mình uống miếng nước. Mình xuống gần tới Phan Rang, Tháp Chàm rồi. Mình xin phép mời các bạn uống miếng nước đầu xuân. Đây là nước dừa tại Phan Rang luôn. Dừa dưới này thời tiết ở đây nó nóng á, cho nên cái dừa nó khô, nó uống nó ngọt lắm các bạn. Nó dừa nó đặc biệt ở dưới này ngon lắm. Dừa Phan Rang và nói chung các sản phẩm của Phan Rang thì do khí hậu ở đây nóng, nó ngon lắm. Dừa bên dưới này thơm ngon lắm bạn. Tươi vùng đất, tươi khí hậu. Ở dưới này mình có cảm giác là mấy thứ hoa quả ở dưới này á rất là hiếm nhưng mà nó ngon, cá tôm ngon lắm. Các bạn nhé. Lên đường thôi. Tiếp tục lên đường các bạn ơi. Dạ. Tuổi trẻ này mình cùng nhau khoác vai đi từ sáng tới đêm, hát lên như chưa từng được hát. Người này thôi ai biết mai sau nhỉ? Anh ơi hè về rồi, em ơi hè về. Đông qua lâu rồi anh em đặt chén rượu xuống cho bớt lè nhẹ. Anh cười bù con một lề, em khó khăn quàng cổ. Anh tạm rời bàn làm việc cùng em xuống phố đón mùa phượng nở. Em ơi lên xe mình đi thôi, đời mình khi chế lúc vội. Bao lâu rồi ta không nghỉ ngơi, để thân thể xéo hụt hơi. Tuổi trẻ có được bao nhiêu nào, chớp mắt đã 30 rồi. Lần cuối mình ngồi với nhau từ khi nào mà vẫn phải chờ đợi. Người loài người này rất vội, em ơi cứ sống sao cho